Chào tất cả các anh chị quay lại với Nắng Gió Tây Nguyên TV nhé. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các bác anh chị ơi. Thì hôm qua cũng chia sẻ tập phim cho các anh chị về cột một cái cành ở dưới thấp mà đưa lên làm một cái cành đọt để cho một cái tán lấp cho một cái tán bị thiếu nhá. Một nửa cây bên này còn nửa cây bên này thiếu tán. Thì dùng mấy cái cành này lên để tạo một cái tán mới cho nó đưa ra đây thành một cái tán, còn bên trong này thì sau này có những cái cành khác nó xỉa vô là nó sẽ kín nhá. Thì cũng chia sẻ với bác chị cùng nắm bắt rồi. Thì hôm nay em lại tiếp tục ra để hoàn thiện và cắt cành cho nó luôn. Trước qua thì do trời có mưa nên là cũng không cắt. Hôm nay bắt đầu là tận ráo rồi thì lại tiếp tục ra cắt và cắt những cái cuống trái đã thu hoạch rồi. Đấy, những cuống như thế này. Đó, những cuống phía trên đó thì mình sẽ cắt đi để cho nó sau này những cái cành tăm nó sẽ mọc ra đó, và sau này trái nó sẽ hình thành mắt cua ở đó nhiều nha các bạn chị. Thì bây giờ em sẽ lướt qua cho các bạn chị cùng quan sát các cái cây sầu riêng trước khi chưa cắt, và sau đó sẽ cắt thì nó sẽ như thế nào. Cây này thì cũng đã lịa được phía dưới một chút rồi, còn phía trên thì chưa cắt nhé. Bây giờ đi lên phía trên này còn mấy cây nữa. Đấy. Cái cây vừa rồi thì đã xăm xới và diệt tiên trùng cho nó. Thì nó cái này nó có bắt đầu là có hiện tượng là lú đọt mới ra này các anh chị, thấy chưa? Sau thời gian nữa thôi nó sẽ ra cái bộ rễ mới, và những cái đọt mới này nó ra mà nó sung, nó đỏ cây này, nó kéo dài là đã phục hồi thành công và đã diệt được tiến trùng cho nó. Thì bắt đầu những cây đọt mới thì cái rễ mới nó ra nó sẽ nhanh phát triển cái tán này nhá. Nó từ cái tán chùm mà bây giờ mình kéo mình cột dây xuống, mà bây giờ cái tán nó bắt đầu là có hình thành những cái đọt non ra rồi, là có chiều hướng từ hôm xăm xới nó đến hôm nay thì cỡ tầm 1 tuần chục ngày gì rồi các anh chị. Thì cái cỏ ở dưới nó bắt đầu xăm xới thì nó đã bắt đầu mọc lại các anh chị, và phía trên thì cái đọt nó đã bắt đầu là phóng đỏ ra. Thì cái này là đã có hiện tượng là phát triển nhá. Nhiều khi mà diệt được cái tuyến trùng nó đi một cái là cây nó sẽ đỡ bị tấn công bộ rễ mới, nó không bị dính cục u, nó không bó lại, nó không ấy thì nó sẽ phát triển. Đây, cái này thì bác sĩ cũng quan sát thì cả mấy cây này trước đấy nhá. Đấy, vừa rồi cũng được cặp lá các anh chị, cặp lá ra thì cũng tận dụng được, nên là nó cũng nhìn rậm rạp cái tán hơn. Nhưng mà cái con rệp trắng này nó vẫn chưa xử lý được hết, nó vẫn đang còn sót. Đấy, cơ đọt đầu ra là lá gần lù lụa. Đấy, cơ đọt tiếp theo của nó này, thấy chưa? Đó, cơ đọt nó ra tiếp nữa là nó sẽ nhăn phủ cái tán thôi. Bên này thì ra gần hết rồi. Nhưng mà cái thì chọc ngược lên trời, cái thì bên này cũng chọc cái bên giữa thì lại thiếu tán này. Nó không được tròn tán. Mình cũng sẽ chỉnh lại cho nó tròn đẹp nha. Mấy cái bên trong này thì bên trong này cũng bung gần hết rồi này. Đấy, cái này bung ra gần hết rồi các chị. Chỉnh lại nó lực. Cây này cũng thế này. Cây này tán cũng cực kỳ tròn đẹp luôn. Đấy. Chỉnh nữa là tất chất thoáng bên trong, với chỉnh cắt mấy cái đọt vượt cao lên kia nữa là với những cái đọt vươn dài ra này thì nó sẽ tròn tán lại, bớt cạnh tranh dinh dưỡng. Đấy, cây này cũng thế này. Nói chung lá nó đã ra gần bắt đầu chuyển sang lụa hết rồi. Bây giờ như thế này nó cắt cành tốt rồi, chỉ có cây rậm ngoài kia thì có một số đọt mới ra nữa. Thì nếu mà giả sử mình cắt thì nó có tổn thương một chút xíu thì không đáng kể nha, tại vì nó ra sau. Đấy, cây này cũng đã rậm rạp này. Đợt trước là nó nhìn nó cháy cùi hết, bây giờ nó rậm rạp này. Bây giờ mình phải chỉnh tán, cắt bọt mấy cái thằng phía trên lên, và nó sẽ sau một vài cơi nữa, nếu có bèo được tầm 2 cơi nữa là nó sẽ kín mít trong cây này các anh chị. Cây bên này, đấy, cây bên này cũng thế. Nên cố gắng giữ được cái bộ lá này để nó phát triển. Đây.
Đây là có cái cành dạng bắt đầu là muốn hiện tượng vượt lên, nhưng mà nó có những cành cấp 2 này quá tuyệt vời luôn. Cành cấp 2 này nó đi ra thì sau này nó cứng cáp, cái đọt lên cứng cáp, được cái cành cấp 2 đó là cành trụ lực và cành nuôi trái sau này. Đấy, bên này cũng vị phiếu cái phần đọt nữa các chị. Đó. Nhất là cái đợt mùa làm trái mà giai đoạn mà đốt đọt đó là mấy cái tán này nhìn nó tạ tơi luôn, không có tí lá nào, nhìn còn cái cùi cây không à. Nhưng may vừa rồi sao mà nó vẫn ra được cây đọt mà vẫn giữ lại được nhá. Thì ông già cũng có tiến hành, ông cũng đốt, nhưng mà đốt nó may là đốt kiểu là hàm lượng nhẹ, nó mới rụng những lá nhỏ nhỏ thôi. Còn những lá to to thì vẫn đang ấy được. Bây giờ nó phát triển ra những cái lá nhỏ một xí, nhưng mà nó cũng có được phần tán bên này nó phủ, nó cũng đỡ nhá. Mình sẽ cắt bỏ bớt những cái tán bên kia, là nó lấn tán sang bên này, là dần dần tán nó sẽ tròn nha các anh chị. Đó, như cái đọt kia nó vươn ra dài quá bên cái cà này thì mình cũng tiến hành chặn bớt lại để cho nó thẳng cái tán nó xuống, nó khỏi cạnh tranh dinh dưỡng, khỏi vươn xa, và để nhường lại dinh dưỡng cho những người khác. Đấy. Đây cây này cũng thế. Cây này thì vừa rồi em mới xăm sới sau này, do là nó nằm trong này không thấy nó chị, nên phục hồi hai cây ngoài kia. Sau cái đầu đi ra mới thấy là cái cây này, thì bắt đầu cũng tiến hành xăm sới và cũng làm y chang như thằng kia, nhưng mà thằng này mới làm sau này. Nhưng mà hiện tượng của nó thì cũng có búp măng thẳng hơn một xí, thì các anh chị, cái mũi giáo nó ra thẳng hơn một xí so với đầu tiên là mình nhìn là nó cứ cục u lại, mà đọt cứ bắt đầu ra nó quẹo xuống. Tại cái đọt ở dưới, cái rễ, bộ rễ dưới là nó làm cục, thì nó bó trong cái khuôn khổ của thằng gốc nên nó không vươn ra được. Mà tán cứ vươn ra mà không có rễ ra thì đâu có dinh dưỡng đâu, nên là cái đọt nó cứ quẹo xuống này. Đấy. Mà bây giờ thì nó có cái hiện tượng có hơi tươi sáng hơn một xí này. Đấy. Nên là một thời gian nữa xem coi là cái đọt mà nó thẳng giống cái thằng bên kia mà nó cứ vươn ra, là lúc đó là mới có hy vọng nhá. Khi mình đào đi trồng lại, nhưng mà cái giống không nói, nhưng mà cái này mà nó phục hồi được là nó sẽ nhanh hơn rất nhiều. Tại vì cái thân cái gốc nó to, nó cứng rồi. Bây giờ phát triển tán là nó nhanh được tán cho mình nhá. Đấy, cà phê của ông già năm nay thì cũng trái cũng tạm thôi anh chị. Cà phê năm nay có giá, nên là bà con nông dân thì cũng phấn khởi đầu tư phân bón làm để cho nó tăng năng suất. Đấy, cây này thì vừa rồi cũng đã cắt này, nhìn nó tạ tơi, nó thoáng này nhá. Nhưng mà không sao hết, chỉ cần 2 cây nữa thôi, mình cố gắng giữ phát nó sẽ kín cái tán lại thôi. Còn cái cây này thì vừa rồi lá nó ra thì cũng xanh mơn mởn nhá, nhưng mà không hiểu sao mà cái thân gốc của nó vẫn rạn, nó nở gốc mà chị, nó rạn nở, nhưng mà ở trên này nó vẫn lại có cái hiện tượng là nó hơi vàng đốm lá, và nó lại có giống hiện tượng là mắt cua nữa các anh chị. Này, những cái mắt cua như này, ban đầu thì vết nhỏ như này nhá, nhưng sau này dần dần nó sẽ lan rộng và nó sẽ thúi lên cái lá, nó cháy lá luôn. Là cái hiện tượng là giống bị mất cua ở dưới. Này, bộ rễ của nó trước là vì dạng thúi cổ rễ nhá, nhưng sau khi phục hồi bây giờ cái da của nó bây giờ nó cũng vàng luôn này. Nó có hiện tượng vàng ra là da nó trong nó đã khỏi rồi. Ở trên này thì nó có cái đủ rạn đây là cây nó sẽ nhanh phát triển lắm này. Đấy, nó từ dưới lên trên luôn quá chị. Chỗ nào cũng nhìn thấy da rẻ nó đỏ nhá. Đấy, nó đỏ hồng hào cái da bên ngoài, cái cành này nó đỏ này, nó nhanh phát triển. Nhưng mà cái lá ở ngoài thì vẫn không ưng lắm, tại vì nó có hiện tượng hơi bị vàng lá rồi, không biết thế nào. Đôi lúc ra một cây thật là xanh đẹp, nhưng sau nó chuyển sang tự nhiên nó vàng lá. Đấy, cây này thế, cây này cũng đã cắt rồi. Rồi bây giờ em sẽ tiến hành em cắt cho nó thoáng, và sau khi cắt xong thì sẽ chia sẻ cho các anh chị cùng thăm lại xem cái sau khi cắt nó tạ tơi như thế nào, và nó đấy này, cái cà phê để trồi này. Chỗ này cái dư phân ở dưới nước đổ vô trong này của nó bây giờ nó tốt không khiếp luôn. Cái chồi này chỗ này cũng thế, đợt định tính là không để, sau này tự nhiên là thôi cái chỗ này trống quá, thôi cứ để thêm một cây này nữa, mà mới để sau này. Bây giờ các anh chị thấy không, đó, nó phóng là nhìn đã luôn. Thời gian nữa đuổi kịp hai thằng này, cả một vườn có được toàn bộ những cây như thế này thì quá tuyệt vời luôn. Cành ra cành đẹp,
mà lên tầm cao cao này thì em sẽ tiến hành chặn đọt nó lại luôn nhé, không cho lên cao nữa, mình ăn tầm thấp. Nhưng mà cái khuôn viên chỗ này thì nó lại không ảnh hưởng gì cây gì cả, nên là thôi cứ để tạm thời đó, từ sau tính nhé. Những cây mà nằm sát sát trong thì mình sẽ bấm thấp thôi, ăn cả tầm vài cành, sau đó cái tán nó phủ là thấp, nó che cái cỏ, với lại là mình tận dụng. Còn nên chỗ này nó chưa ảnh hưởng thì thôi cứ tạm thời để đó đã, rồi sẽ là ấy sau nhé. Cây này cũng thế này, ấy mới để trồi một thời gian thôi đã khác hẳn này. Cái hàng này hồi trước là trồng chân dây nhá, bây giờ em để một số lại này, con chị nhìn vài thời gian nữa nó sẽ bén, nó đẹp, sẽ giống cái cây mấy cây này thôi, cực kỳ đẹp luôn. Còn cây này cũng đã phục hồi này, và nó chưa có cái lứa chồi mất cua, cái mùi giáo nó mới ra, nên là mình cũng chưa thể phát hiện được, nhưng cứ để tạm thời coi nó sẽ như thế nào một thời gian nữa nhé. Rồi bây giờ em sẽ bước vào quá trình cắt tỉa cho những cái sầu riêng còn lại. Những cây tiêu này dòng bây giờ nó đã bén lên lá rồi, nhưng một số vẫn bị con dế hay gì nó cắn hết đọt các anh chị. Bây giờ em sẽ tiến hành em xử lý toàn bộ những cây trong vườn này nhé. Bây giờ thì đã cắt lên cây phía trên này các anh chị. Cái cây phía trên này cái đọt của nó có mấy cái đọt rực rực thì em đã bảo cắt bỏ. Bây giờ các anh chị thấy không, cắt đi nó sẽ bầu cái tán này một xí, có cành trong kia đang lôi lên để sau này nó bù cái chỗ tán này thiếu nhá. Sau này cái tán này nó nhô lên, cành lên nó lên nữa là nó sẽ kín tròn một cái tán cho mình luôn. Và bây giờ cắt xong rồi thì các bạn chỉ nhìn nó lá vẫn đang còn rất nhiều nhá, và thông thoáng hơn. Còn đây là ở phần dưới của nó. Đấy. Các anh chị cùng quan sát cái lượng lá của một cây này. Đấy, không khiếp chưa? Đấy, ra tuốt ngoài bên này luôn. Thì cái lượng lá này là một số lá già, lá bị nấm bệnh này. Đấy, những lá bị nấm bệnh như thế này. Đấy, mình bỏ bớt đi để hắn thay ra lá mới, và đồng thời nó sẽ thông thoáng cái cây của mình ra nhé. Đấy, bây giờ thì cái cây này đó, nhìn nó sáng, nó xuyên từ ngoài vào trong luôn, nó sẽ diệt bớt nấm khuẩn cho mình luôn. Đồng thời thì nó giảm tải cho cây, từ một cây mang trái nhiều và nặng cây, và bây giờ thì xả bớt một lượng lá rất nhiều như này, là nó nhẹ bớt cái thân mẹ của nó. Đấy, một người mẹ của nó là gắn vác trái, xong bây giờ đến gắn vác cái bầy lá của con, những cành lụm thuộm không cần thiết. Rồi bây giờ mình xả bỏ nó đi thì nó đã nhẹ bớt một cái cây, nó nhẹ hẳn ra luôn này. Cái phần bên này thiếu tán thì bây giờ một số lá vừa rồi nó đi thì em vẫn để nguyên nhá, chỉ chỉnh những cái cành nào mà không cần thiết thôi, còn vẫn cứ để cho nó phóng sang, tận dụng để cho nó phóng sang bên này để cho nó kín tán góc bên này. Sau thời gian nữa thì nó sẽ kín được cái tán bên này, thì nhìn cái cây nó sẽ đẹp hơn, và đồng thời thì cũng chút bỏ đi được cái gánh nặng cho cây. Đấy, các anh chị thấy em cắt như thế này, và cái lượng lá như thế này thì liệu có mạnh tay quá không? Biết bao nhiêu lá đây, gom này tí nữa em gom lại một đống hơi bị nhiều đấy các anh chị. Đấy, đây nhìn xa xa thế này, bao quát để coi lúc trước khi cắt và bây giờ thì đã cắt rồi thì nó sẽ khác nhau thế nào. Thấy chưa? Cái tán nhìn nó tương đối là nó tròn luôn nhá, chặn hết những cái đọt kia thì còn những cành cần thiết thôi, nuôi những cành đó đi ra để cho mập thêm nữa. Đấy, và bây giờ thì lại chuyển sang cắt hai cây bên này. Hai cây bên này thì cũng chưa khi cắt này, sau khi cắt thì nó sẽ thế như thế nào. Đấy, cái này vừa rồi cũng mang rất nhiều trái nhá. Đây, hiện tại của nó này. Đấy, bây giờ mình tiếp tục cắt tỉa. Cây này thì có đi đọt nha các anh chị. Một số mấy cây kia thì nó đã đi gần lụa rồi, còn lại là cái cây này vẫn đang còn trồi ra một số, nhưng mà bây giờ đã cắt, phải cắt đồng loạt luôn để cho nó sau nó đâm cái chồi mới ra, nó đồng loạt vừa dễ làm hơn nhé. Đấy, sau khi cắt xong 3 cây này các anh chị, các anh chị nhìn này, đó đã tròn tán hơn và thông thoáng hơn rất nhiều rồi. Đây hai cái cây phía trên này đống lá nó ít hơn, cây phía dưới kia một mình nó đống lá nhiều hơn này. Do cái tán này nó vẫn ấy nhiều, tán trên này được chỉnh sửa trước rồi nên là nó cũng đỡ hơn. Đấy, hai cây trên, cây ngoài nó ít hơn các chị. Cái này ngoài này nhỏ tán hơn nên là đấy, là lá nó kiểu nó ít hơn, lá hơn, mình dưỡng không dám cắt mạnh tay nhá. Là
bộ lá nó ít hơn. Đấy, nhưng mà ít nhưng mà chất lượng là được. Đấy. Tròn tán, thoáng tán rồi. Cái này thì có mấy cái phía trên kia không với ra tới được, nên là nó có một số đang nhúc nhúc cái đầu đó, nhưng mà một vài cây nhức đầu không đáng kể nha. Nếu mà muốn tròn tán nó thì mình chịu khó vào mình cắt nó nhìn nó tròn nó đẹp hơn. Đấy, mình thông thoáng chưa. Đấy, sau này nó ra cửa 2 cây lá nữa thôi, nó kín mít bên ngoài bên trong thoáng nhá. Đứng góc bên này, cái tán phía này là vẫn lép này, nên là vẫn đang chừa này những cái chồi non để cho nó phóng ra, sau này lên tán dần. Đấy. Còn một số những nhóc đầu trên kia bên này chặn lại cho nó nhìn nó đẹp mắt. Đấy, sau khi leo lên cắt mấy cái đọt phóng lên cao kia thì bây giờ nó đã tương đối là ok rồi các anh chị nha. Cái này thì trước khi cắt là nó đang còn dựng đứng trông lên cao nhá. Các bạn chỉ cùng xem sau khi cắt thì nó sẽ như thế nào. Đấy, những cái trông cho nó, mình cắt thì mình hạ thấp cái tầm cây xuống nhá, nhìn cây nó sẽ trở lại lùn tròn tán hơn. Đây các bạn chỉ cùng quan sát ở mấy cây phía dưới kia đã cắt rồi, nhìn nó thông thoáng này, còn 3 cây này nhìn nó rậm rạp chưa. Đấy, nhìn xum xê luôn, nhưng mà tí nữa cắt thì nó sẽ thoáng hơn hẳn nhé. Góc kia còn một cây nữa. Đấy, giờ thì lên để chặn mấy cái đọt này, có mặt ở trên cao rồi. Đây các bạn chỉ cùng quan sát nha, cây bên kia đã được cắt thì bây giờ nó tán nó cực kỳ tròn hơn rồi nha. Trời nó kiểu tối tối nó mù nên là không bắt được độ nét sáng, nên lúc sáng lúc tối nhé. Đấy, ok chưa. Đấy, bây giờ thì lên sẽ chặn những cái đọt này không cho lên cao nữa, tạm thời thì mình cứ chặn từ phía trên cao xuống trước nhé các anh chị. Đấy, cho nó bớt những cái cành to trước ra rồi sẽ nghiên cứu xem nó tầm xuống tầm nào thì nó hợp thì mình lại tiếp tục hạ tiếp. Đấy, sau khi những cành nó nằm lụm thụm ở trong này, đan xen trong này, cắt bỏ hết rồi sẽ nghiên cứu cái tầm cao của nó. Đấy, sau khi cắt đấy, bên này cũng thế, đây cũng tiến hành hạ bớt đi. Nhìn cái này hồi trước thì là một sợi chổi như cái chổi già nha các chị, nó sơ xác luôn, nhưng bây giờ nó có đưa cái lá nhìn thấy nó có sức sống hơn. Bị nấm hồng rất nhiều này. Đấy, phía trên nấm hồng đầy luôn. Cành bên này cũng thế, mình cũng tiến hành mình bấm bỏ bớt này. Đấy. Sau đó ngắm lại rồi mình sẽ tiếp tục cắt chỉnh tiếp nữa, cho nó thông thoáng trước rồi đó. Đây, cành này thôi vươn cao lên này, thấy chưa? Đấy, tút trên này luôn. Bây giờ thì mình sẽ bấm đoạn này trước ra. Đấy. Tiếp tục sẽ căn chỉnh những cái đoạn bên kia cũng thế. Bấm xong rồi các bạn chị em sẽ quay lại cái hướng ban đầu, các bạn chị cùng quan sát cây này như nó thế nào. Đấy, bây giờ thì đã cắt xong, các bạn chị đã có sự thay đổi rồi. Thế mà vẫn sót một cái thằng kia hơi mình lên một xí làm nó xấu mất cái đội hình này. Chứ nó phù xuống thấp xí nó tròn tròn nó đẹp các bạn chị. Bây giờ trước và sau khi cắt này. Đấy, nó đã thông thoáng và nó đã nhìn tròn tán nó thấp xuống hơn rồi các bạn chị. Lúc đấy nó cao vọt và võng lên trên trời, nó xỉa, bây giờ nó thấp xuống rồi. Rồi tiếp tục sang cây khác nhé. Đấy, sau khi cắt cây kia xong, chuyển sang cắt xong cây này. Đấy, các bạn chị nhìn thấy cái tán của cây này không? Đấy, nhìn một cái vòng tròn cực kỳ là đẹp luôn, nhìn nó cứng cáp hẳn luôn các bạn chị. Và cái độ thông thoáng của nó, ánh sáng nó xuyên qua hết các tán lá rồi,
Thời gian nữa kéo cả hai cái lá nó phủ kín bên ngoài, bên trong thì thông thoáng nhá. Đấy, bây giờ nhìn ra ngoài kia cũng thế này. Đấy, ra ngoài kia cũng đã tròn tán, đẹp tán rồi các anh chị nhá. Nhưng mà bây giờ lại trời nó lại mưa, nó vừa một cơn mưa to xong các anh chị, mà bây giờ đang còn 3 cây nữa thì chắc phải để ngày mai mới cắt được này. Cây này thì nó bị lép tán đây, đợt trước là quay các anh chị là thấy cái chỗ này là trống, còn là nó tạ tơi luôn, nó giống như cái chổi trà luôn. Bây giờ thì còn tán lên phía này, phía này thì nó lấn ra hơi nhiều thì mình sẽ chặn bớt lại và tỉa đi để cho nó lấn sang bên này nhá. Đấy, bên này còn một cây. Đứng này thì nhìn thì nó cũng tương đối được các anh chị. Sau này mình chặn những cái đọt cho nó đều đều phát là nhìn cũng ổn thôi. Cây dưới kia đã cắt rồi. Đấy, cũng nhìn tương đối là ok rồi. Cây này nữa, cây này cũng bị lép mất một bên tán nhá. Nói chung cái vườn trên này hầu hết là cái nào cũng bị lép mất một bên tán thôi chị, hướng mặt trời hết. Đấy, may vừa rồi là được nó ra được bộ lá nên là cũng chăn lại được, có cây có sức sống hơn. Mà nhờ cái bộ lá này thì sau này mình nó khỏe cây hơn nhiều nhá. Mình giữ được cái bộ lá này nữa rồi thêm bộ lá, cặp lá 1 đến 2 cặp lượt đọt bông tiếp theo nữa là đọt mắt cua, thêm 1 2 đợt cơi nữa là nó sẽ là kín cây luôn, chăn cây luôn nhá. Đấy, cây này thế này, cây này cũng bị lép cho con chị thấy không, lép một phần bên hướng mặt trời hết. Đó, cây bên này, góc bên này thì phủ kín hơn, bên này thì lép hơn. Và còn 3 cây nữa nhá. Ngày mai là sẽ ra và tiến hành là cắt chân xong luôn để mà nắng ráo lên là bắt đầu là tiến hành rửa vườn các bác chị. Một số cành như đây là nó hút cho chết cành luôn này. Gốc này thì cực kỳ to luôn. Ở trong điện thoại nó phóng hơi nhỏ một xíu nhá, không biết sao nó gom vào điện thoại là thấy nó hơi nhỏ quá chị, nhưng ngoài nó cực kỳ nó to. Như gốc này thế này, gốc này cực kỳ to luôn, gốc to lắm. Ở ngoài với trong so với màn hình điện thoại với ngoài là gần 1/3 rồi. Đây, mấy các anh chị nhìn đây này. Đấy, thấy cái sự độ thông thoáng của cành chưa. Đây, xử lý là rong rêu là ok luôn. Đấy, bên kia thì một cây này là một đống lá đây, với một góc đường kia nữa là hai đống lá hai bên. Cây này thì tỉa cũng tương đối là cũng ít thôi, nhưng cành nhỏ nhỏ nó nhiều, chứ cành lung tung thì nó vẫn ít, tại vì nó đã có khuôn khổ sẵn đó các chị, nó đã có cái tán sẵn rồi. Đó, cái tán nó tròn, chỉnh phát nó là nó tròn thôi. Thì một bên chưa cắt và một bên cắt rồi nó khác hẳn nhau nhá. Như cây kia thì nhìn hướng này thì xum xê luôn, xanh này. Đấy, nhưng mà nó cứ cái đứng cái ngồi cái trong cái trên cái dưới nên là nó không được đẹp. Nhưng còn cái này bây giờ mình đã cắt tròn một cái vòng rồi nhìn thấy nó cực kỳ nó cứng cáp, nó đẹp luôn. Một cái sầu riêng tơ cũng già, bây giờ nó cũng bén đẹp rồi các chị này. Thấy chưa? Đấy, nó đã đẹp rồi. Bữa sau là sẽ kéo xuống cho nó phủ tán ra, rộng ra hai bên xí nữa là được, mà để cho nó phát triển. Đây, bây giờ thì ngắm lại mấy cây này. Đấy, tương đối là ổn, tương đối là đẹp rồi nhá. Bên dưới thì cũng đã xong hết rồi. Bây giờ thì mưa không cắt được, để ngày mai cắt nhé. Đấy, rắc sập trời rồi. Ôi, nhìn cà phê đã chưa các anh chị. Đấy, cái chỗ ở cái cà phê tơ đó, cái giống trồng sau này nha các anh chị. Trái to mà thì nhìn thấy nó đã mắt luôn. Những cái giống trước kia thì cũng được trái nhưng mà nó nhỏ quá, và bây giờ nó cũng già cỗi rồi các anh chị. Này, cây nào cắt xong cũng đợt này cắt còn gặp mưa không. Đây, cái này là một đống lá này đã héo rồi. Đấy, nhìn mấy cây dưới kia cũng nhìn tạ tơi. Đây, cái tán nó này. Đấy, rắc mà hạt mưa. Làm sao cái tán này nó kín phủ được bên này phát là đẹp luôn. Đây, cỏ bây giờ là mưa xuống là lên tới gần đầu gối rồi.
cực kỳ săn tốt luôn. Cỏ là săn tốt nha các anh chị. Đấy. Và tiêu này, tiêu bây giờ trái vừa rồi bỏ phân nữa, mình cung cấp thêm dinh dưỡng nó các anh chị. Nhìn nó trái kiểu nó chảy nhăn to nhá, nó bị đấy nó không lấy đầu nét được các anh chị này. Đấy, các anh chị cũng quan sát thấy cái tiêu này, trái chảy nhăn to và nhìn thấy nó cũng rậm rạp rồi nhá. Những cái chuỗi như thế này thôi này, thân to trái là mình cầm mình hái hơi bị đả tay luôn nhá. Đây. Đấy, mới có một thời gian nó chảy thôi mà các bác chị nhìn dạ chưa, nó tưởng là nó bị răng cưa nhưng mà cũng không phải răng cưa đâu nhá các bác chị. Đấy. Nó dần những cái trái nhỏ trái to này. Đấy, có những cái trái nhỏ xí nó đang phát triển thấy chưa đó, nó dần cả những cái to nó ép ra là cái chuỗi nó nhìn nó cứng cáp nhá, nó đầy đặn cái chuỗi. Và cái đồng thời năm nay thì cái chuỗi mình kéo nó cũng được dài này, nó dài, nó cực kỳ đẹp luôn và nhìn nó đã mắt các anh chị. Nó hiện tại bây giờ mà các anh chị nhìn là nó đã thấy trái đã rồi à. Đấy. Đấy, lấy đồ nét hơi kém một xí cho mấy hạt mưa nên là lấy nét hơi kém một xí các anh chị. Thấy chưa? Trái cũng hơi nhiều luôn. Nhưng bây giờ là trời lại tiếp tục mưa nữa rồi. Thấy chưa? Đây. Đấy, các chị có coi cây này như thế này. Đây là quay ngược sáng này là nó bắt cái độ sáng kém này. Đấy, thấy chưa? Đầy đặn hết rồi. Nó tương đối là ổn. Cái sầu riêng tơ này. Đấy, vừa rồi cho thêm tí phân NPK nữa mà các bác anh chị thấy không? Nó rậm rạp, nó săn rì luôn. Kín luôn là đâu. Cây bên này thế này. Đấy, cây bên này cũng săn rì luôn, đen là bây giờ là hôm trước là ở bên trong là nhìn thấy tối mù ở trong rồi. Đấy. Để mà chỉnh xong mấy cái sầu riêng lớn xong bắt đầu là quay lại đưa đang còn lấy được thì cắt cành cho mấy cái sầu riêng nhỏ này luôn để nó sạch sẽ, xong bắt đầu mình rửa vườn chung với thằng sầu riêng lớn này, các anh chị, cho đỡ tốn thuốc. Đấy, các anh chị nhìn thấy cỏ khủng khiếp chưa? Đây. Hơi tối nhá, mưa rồi bây giờ nó quay nó hơi tối một xí thì luôn tiền đi ra về luôn, em cũng chia sẻ lại các anh chị cùng nắm bắt luôn tình hình cây tiêu. Nó cũng thấy cũng được. Đấy, hồi trước tưởng là nó bị răng cưa nhưng mà rốt cuộc là bây giờ là thấy cũng ổn rồi. Đấy, lại bắt đầu mưa to rồi. May có cái lán đây mà chú mưa chứ không có thì cũng không biết chú mưa chỗ nào. Thì hôm nay cũng ra vườn và cắt cành tạo tán cho nó các anh chị. Trước khi chưa cắt và sau khi cắt nó có khác biệt nhau như thế nào. Thì cũng đã hoàn thành xong được 5 cây. Nhưng mà lại trời lại mưa tiếp rồi nên là cũng không thể cắt được nữa. Để ngày mai còn 3 cây nữa cắt thì cắt sau nha các anh chị. Thì cũng đã chia sẻ lên để các bạn chị cùng nắm bắt và cùng chia sẻ kinh nghiệm. Thì rất mong các bạn chị xem thì ủng hộ bằng tương tác, ủng hộ bằng kinh nghiệm, chia sẻ kinh nghiệm với tất cả các bạn chị nhé. Cùng nhau hợp tác làm vườn để cải thiện vườn mình tốt hơn nhé. Xin cảm ơn các bạn chị. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn chị ở các tập tiếp theo nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain awian TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vui ve han fuk than kong.